out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Tịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thứ như ly khổ đạc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sarantu Sucheroye Alahadi Samyao Samputosye. Nam mô Tathagata Toya Daya Alahade Tamyo Dambo Datoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. That I get to see and hear, I will receive and maintain it. I'm vowed to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zhao yu wo jin jie we de shou chi yuan jie ru lai she shi yi. Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Six Patriarch, Venerable YongHua, Venerable Left-Home People, and all good advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Sát Liêu Tzu, Sư Phụ Sang Rần,各位出家人, 各位善知识, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ, hòa thượng tiên quả, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 22nd or 23rd? Huh? 22nd. Thank you. 22nd of December 2018. We are gathered in Rosemead, California, Wei Mountain Temple, to continue discussing the Sixth Patriarch Sutra. We're presently on slide 107. Text, good no advisors. Okay, actually it's a protocol. I remember at when I was at the CTDB, one of the senior monks who was with Master YongHua for a long time, when during a lecture like this, when you listen to the text, we all put our palms together because it's showing respect for the Buddha's words. Lúc thầy ở Vàng Bậc Thành đó, để thầy mấy cô đó, khi cái truyền thống họ là khi mình nghe cái phần mà cái kinh văn đó, thì mình chắp tay lại mình nghe tại đó cái lời của Phật dạy. Okay, they put the palms together and say, good no advisors, the ability to cultivate the conduct of not dwelling inwardly or outwardly, of coming and going freely, of casting away the grasping mind, and of unobstructing penetration, is basically no different from a Patriarch Sutra. 善知识内外不处去来自由，能求直心，处心 is it two or two? Can't hear you. 处，这个是处或是吃
能除痴心，通达无碍，能修此心，与般若经本无差别. Thiện tri thức trong tâm mình trong ngoài chẳng trụ, lui tới tự do, bỏ được lòng chấp trước thông đạt vô ngại, tu tròn các hành ấy, thì đối với kinh Bát Nhã vốn không có chỗ nào sai khác. All right, so that's. I think we should observe that. It's a good meritorious thing to do. Bây giờ từ lại về sau mình nên chắp tay lại khi mà nghe kinh. Okay, we listen to the sutra, see that. We don't force the others non-Buddhists to do that, but we ourselves should be doing that. Người Phật tử, người không phải ngoài đạo, mình không cần bắt buộc người ta, nhưng đều người Phật tử thì nên làm chuyện đó. Okay, I'm now on slide 108. If you're able to cultivate the conduct of not dwelling inwardly or outwardly, okay, inwardly refers to you dwell inside your body, you stay inside. You dwell outside, meaning that you are always going outside and looking and grasping at external things. Trụ nội là gọi, trụ nội tức là cái vị ở trong cái thân của mình. Nội là cái nội thân của mình. Còn ngoại là ngoài cái thân của mình, là ngoài cái thế giới bên ngoài. Mình ra ngoài thế giới bên ngoài mới chụp này chụp nọ, chụp với lục trần. Okay? If you're like that, okay, if you're able to not attached to inside your body or outside your body, nói cách khác, cái vị mà không chấp vào trụ ở cái chỗ ở trong ở ngoài. What is dwelling inwardly or outwardly? What does dwelling means? Trụ nghĩa là sao? Anyone, please. What does dwelling mean? This is very important concept in Mahayana. Cái trụ này là một cái quan niệm rất là quan trọng bên Phật giáo Đại thừa của chúng ta. Okay, where do you dwell? How do you dwell? Quý vị trụ ở đâu? Quý vị yes sir. Dwelling would refer to where your habitat is, or you're habitating in a certain place. You're habitating? Yes. Your natural habitat? Yes, you could say that. Your ex-President Carter's place of dwelling? Could say that for some of us. Yeah. The place where you dwell. Okay, so you're talking about physically where you're dwelling, yes? Mình cái chỗ mình ở, okay? That is correct, okay? For example, give an example of dwelling a place where inside or outside. What does it mean, dwelling inside or outside? Your place of dwelling. What does it mean? It would refer to a habitat. Means shelter. Shelter means some kind of cover. Some kind of cover would mean an toàn. It's place of safety. Inside. You're safety. You're comfortable. Mình an toàn. Mình thoải mái. Yes, that's what dwelling means. The concept of where you feel comfortable, where you're safe. Yes, where you can rest. Cái chỗ mình có thể an nghỉ, mình có được an toàn, mình có thể thoải mái. Those are very important things that we need in life. So those are basic needs. Yes, cái đó là những cái nhu cầu rất là căn bản. So dwelling here meaning that you rely on something where you're comfortable, where you're safe, and where you can take shelter. Thành cái trụ này là cái chỗ, cái gì đó mà quý vị có thể nương tựa được, có thể trông cậy được, quý vị có thể núp bóng ở đó được. So far so good? Right, so that's the same concept as a natural habitat, or Mr. Carter's habitat. Okay, but in Buddhism, what does it mean to dwell inwardly or outwardly? Để cái Phật giáo mình nói là trụ trong, trụ ngoài nghĩa là sao? You don't dwell inside of your body, nor you dwell outside your body. Mình không trụ ở trong, không trụ ở ngoài. What does it mean?
Could be inside your mind, outside your mind as well. Trụ trong tâm, trụ ngoài tâm. Same thing. What does it mean? Two hands there. A pair of hands from the southern part of California. Now we have two handheld microphones. Oh, no more tea, please. Tonight I'm full of tea already. Thank you. For some reason, I don't know why I don't feel like drinking tea anymore. Yeah, go back. Go back. Go back. Go back. Yeah, shocking. Yeah, I'm sorry. I forgot. It totally slipped my mind. Yes, sir. Ladies first. You should know better than that. Needs to be attached to those things? Not to be attached to those things. Yes, not dwelling meaning not attached to those things. Mình không trụ là mình không chấp vào chỗ đó. Correct? Yes, sir. You said the same thing as your wife, or? I was just going to rephrase it as something. Contradict her? I've learned about that. The man says, I'm not dwelling on contradicting my wife, especially, at least outwardly at least. Ông nói, ông nói hỏi là có muốn cãi lại vợ, ông nói không, ở ngoài đường tôi không bao giờ cãi vợ, not outside of the house, he says. Yes, sir. Dwelling as where your attention is directed, inwards or outwards. Attention is directed inward and outward. It's not about attention. No. The concept here is where you depend on, you rely on. Dwelling, the concept of dwelling in Buddhism, in Mahayana Buddhism, means that you actually rely on, you dwell on, that you depend on, and you need it. Okay. Cái trụ này, cái Phật giáo mình, quan niệm Phật giáo trụ có nghĩa là quý vị phải ỷ lại vào nó, quý vị phải trông cậy vào nó, phải nhờ vả vào nó. Okay? For example, in Western philosophy, trong về cái triết lý người Tây phương, there's a concept of slave and master. Yes? Có quan niệm là nô lệ và ông chủ. Right? Now, yes, in Buddhism too. We're all slaves of the Buddha, I heard. Yes? But the point here is, in a Western concept of slave and master, về cái triết lý người Tây phương đã có quan niệm là chủ, nhân với là nô lệ. Who's depending on who, you think? Cái quan niệm ai nương tựa người kia. What do you think? It's clearly the slave depends on the master for the shelter, for the food, for the sustenance. Đương nhiên cái người nô lệ phải ỷ lại vào cái người chủ nhân để mà tiền sợ, để có chỗ ở, có chỗ ăn uống, có áo quần mặc. Yes, for heat in the winter time. Yes? Okay. Now, what about the master? Is the master depending on slave or not? Cái người chủ nhân có lệ thuộc vào cái người nô lệ là không? You should have been at the Wei Mountain Library today. I was brewing tea, and I was depending on people to bring me hot water. I had to scream and yell for about 5-10 minutes before they understand what I want. Clearly, when you're there and you're talking to a group of people, and now can you get up and go get the water yourself? No, you can't. So you become dependent on your slaves. I mean, on your assistants. Ngày hôm nay ở cái chùa kia thầy đang nấu trà mà cần nước nóng, không đủ nước nóng, mà phải la hét sụp nó vẫn hiểu mình cần cái gì hết. Rõ ràng mình đứng dậy không được, tại mình phải tiếp khách. Mà đứng dậy mà nhờ mấy cái đứa mà phụ mình thì nó không biết là làm gì hết. Okay. And then we were doing the Buddha statue installation. Mình ăn vị Phật. And then so we need the pure vase, and cần cái tịnh bình. And then the branch to spread the water. Rồi cần cái cành cây đó.
And last second I forgot to check the branch. Lúc cuối cùng quên check. The branch what was given to me is a bamboo leaves that has wilted. There's 4 or 5 leaves there, and only one is clean. And I'm supposed to use it to spread the purified water, the sacred water. Okay? Yeah. That's what happens. You depend on slaves, and these slaves don't measure up. Quý vị thấy không? Clearly, the master, my point here is that the master is actually also depends on the slaves as well. The Western philosophers all know that. Quý vị biết không, cái quan niệm về triết lý người Tây phương, người ta biết là cái người nô lệ với người chủ nhân thiệt ra là họ đều là nô lệ cho nhau hết. Không có cái chuyện mà cái người chủ mà không nô lệ cho người nô lệ đâu. Okay? Người chủ cần thiết người nô lệ. Tại vì cái đứa nô lệ nó làm những cái chuyện mình quen, mình cần, mình quen rồi. Mà không có nó mình làm không được. Okay? Như tiếp khách đó, mà biểu nó đi lấy nước, nó không hiểu lấy nước nóng nghĩa là sao nữa. Nó ngồi suy nghĩ tính lui tính tới. Biểu nó lấy cái cành dương liễu để mà mình xả cái tình của mình. Nó lấy cái cành mà nó nát và nó thối rồi mới là nó héo để mình làm cái chuyện pháp khí của mình. Ok, rồi mấy cái thằng nô lệ nó cũng cà lâm mà ông chủ cũng chịu thôi. Ok, thành rõ ràng ông chủ với chủ nhân với nô lệ hoàn toàn khác nhau vậy. So dwelling here has a concept of dependency. Okay, because we all need to dwell somewhere, don't we? Quý vị nghĩ lại cho coi, quan niệm là mình phải cần ở một cái chỗ nào. Agree, disagree? We all need to dwell in a house. You need a place to dwell on. Cần chỗ để ở. Yes? We need a place to take a shelter from the cold. Cái nhà là quan trọng tại nó giúp mình che đỡ cái nắng mưa. Right? From the weather, from the elements. We all need to dwell somewhere. Yes? And yet, what does it mean here? To conduct when not dwelling inwardly or outwardly. Mà cái kinh nói là không được trụ vào ở trong hoặc ở ngoài. What does it mean? We just said that we need a place to stay, a temple to stay, a house to stay. Mình có chỗ cần cái chỗ mới nói cái chỗ cần ở, cái chỗ nhà hoặc cái chùa hoặc nhà thờ. Okay. Now we're saying that this says not dwelling inwardly, outwardly. Cái kinh nói là mình how is it possible? Sao mình không trụ ở trong, không trụ ở ngoài được? How is it possible? What does it mean? Really? After 10 years of hearing my Mahayana Dharma, you still don't understand trụ, dwelling? Sư cô tới đây với thầy là 3-4 năm rồi, gần 5 năm rồi vẫn hiểu cái trụ là gì hả? Trụ nghĩa là gì? Mình không có mình cần cái chỗ ở, mình không có trông cậy vào một cái chỗ nhà ở, một cái chùa, bất cứ cái gì hết á, thì mà sao mà có thể được? Sao mình ở đâu bây giờ? Where are you gonna live? Where are you gonna stay? Should all become nomads? What does it mean? Okay, I give up. I was depending on you to give me an answer. Thầy đang trông cậy cái vị trả lời. Yes, ma'am. Master, does it mean that you're not relying on anything? How can you not rely on anything? You have a house. If you don't rely on a house, you're going to freeze to death. The rain is going to soak you to death. How can you not depend on a house? Vấn đề gia hàng như nói mà không cần cái nhà thì hỏi cái vị không có cái nhà sao mà chịu cái lạnh được, chịu cái nóng được, chịu cái mưa được? How is it possible? Someone is at the tip of of the tongue of someone's mouth. Người nói mà nói không được. They understand it, but they still can't quite articulate it. Hiểu mà nói không được. Yes, it's
so close, but no cigars. Huh? What does it mean? Ah, finally, a hesitant hand that rose. Clearly we use the house, but if we're not supposed to be attached to these things, we should take them as they come and use them, but not be attached to them. Not dwelling here means that dwell inside or outside. Dwelling here means to depend on. It's not just attachment, Jim. It's true. Dwelling has some attachment, but also means also dependency on that. It's very, very important concept. You know, we lay people, we normal people depend on something, yes? We depend on our parents to bring us here. We depend on our job to bring money to feed the family. You depend on a house to give shelter to our children. Yes? There's a dependency there. He's saying here that the sutra says don't depend on either anything inside or outside. It's a very interesting concept. Cái này quan trọng dễ sợ là mình ai cũng trông cậy cái gì hết. Quý vị thấy không? Mình cần cái nhà, cần cái cửa, cần đồ ăn. Okay, we need to depend on food to sustain ourselves. Ăn không ăn là chết thì sao? Okay, mà kinh là nói mình không cần trụ cái gì hết. Okay, there's real dependency there. Yes. How can you say I will not depend on outside things like food? You must be crazy. Cái người nói là tôi hiểu kinh Phật Pháp, bây giờ tôi lắm, không có trụ nữa. Ở ngoài nữa có nghĩa là cô hiền độ mà không cho tôi ăn á, ăn tôi không thèm nữa. Hả? Là mình không trụ cái đồ ăn của cô hiền độ. So we don't dwell on the kitchen food. We don't dwell on McDonald's. I don't know how people can live without McDonald's. In-N-Out is better. How can you live without In-N-Out? Okay? So this here means that this is so beautiful. This concept is very, very important. Cái quan niệm rất là quan trọng. Yes, in Buddhism, if you cultivate, remember the cultivate, see the key word is cultivate. He's not talking to normal people like us. They're talking to true cultivators. Đang nói về cái này là những cái người mà chân tu, not us. We are low lives. Okay? Who don't understand what to do about it. Cái người mà phàm phu không hiểu được cái pháp này, cái pháp này cho người chân tu. If you cultivate, okay, you truly cultivate. Sư cô già. Nó không trụ mà giờ thầy ở làm sao 3 cái tủ lạnh, 2 cái lò nướng á thầy. She says, I know you're not dwelling, but you have at least 3 refrigerators and a kimchi refrigerator on top of it. Nó không trụ nữa, có 3 tủ lạnh rồi ăn được, xong còn một cái tủ lạnh kimchi đặc biệt nữa. Only a special kimchi refrigerator. And you tell me you're not dwelling in the church? No way, she says. And then instant noodles. How can we live without instant noodles? She says. Cảm ơn sư cô già. Phát đám. Mô Phật thầy, không chịu mà nhiêu đó dạ trụ chắc cả 10 cái luôn. Yeah, she said, once you get started talking about where you dwell, there is not enough time in the world to finish this topic. Okay. Một khi mà nói cái trụ rồi, làm sao mà ngừng nổi, không? You dwell on the refrigerators, you dwell on kimchi, you dwell on sushi rice. Yes. Không trụ á, theo con nghĩ á, là mình không có chấp vào cái điều kiện đó. Thí dụ bây giờ mình đói, mà mình biết cái luật nhân quả là mình đói mình phải ăn. Mà bây giờ bữa nay không có cơm, thì mình ăn cái món xấu hơn, cũng vui vẻ mà nhận. Còn nếu ăn món tốt hơn mà mình có điều kiện vẫn ăn, không chê không khen, đó là vô trụ. Còn thí dụ bây giờ như Hòa Thượng dạy là đói chết không khoan duyên, thì mình biết cái quả báo mình bây giờ mình không có được ăn, mà đi mình
cầu cạnh, mình làm cái đó là mình đi trật cái nhân quả, rồi mình làm cái tâm mình động. Còn mình vô trụ là mình có thì ăn, không có thì chịu. Cũng như con hồi nhỏ có thời gian ba con chết, 1-2 ngày không có cơm ăn, uống nước lạnh đi học thôi, phải chịu thôi, không đi ăn cắp, không đi than khóc. Đó là mình vô trụ. Còn thí dụ bây giờ người ta cho ăn cơm, cái này không có nước mắm tôi không có ăn, cái này có cá tanh tôi không ăn, đó là mình trụ rồi. Cơ thể mình cần mình ăn cái đó thì ăn, không phải đau khổ hay là đi kiếm, hoặc là mình ăn là mình vinh mặt mình lên. Bữa nay tôi đi ăn pizza ở cái chỗ rất là ngon của ông tổng thống mới ăn cái tiệm này đó. Once he fasts, he talks forever. I keep on teaching him only 4 sentences. He's usually 40 right now. Cái ông thầy già này đã dạy một lần nói pháp nói 4 câu thôi, gì đó tuyệt thực xong rồi nói 40 câu cho nó hả hơi. He has so much energy, he can do 40 sentences. See, he's not even done yet. Nói đi thầy, nói đi. Go on. This is a subtle distinction that most people don't understand. Of course, you have dependencies in life. Đương nhiên cuộc sống ai cũng có cái sự tùy thuộc với nhau. Yes, but that's part of from a Buddhist perspective. If you admit that you have dependencies, what does it mean? Cái quan niệm quan trọng đó, khi mà cái vị nói mình sống mình có sự tùy thuộc, phải không sư cô già? Phải cần ăn chứ không ăn sao chịu tu được. Mình rõ ràng có tùy thuộc như vậy thì nó trên Phật pháp có nghĩa là gì? What does it mean in Buddhism? Attachment. Yes. You attach to your wife, you attach to your children. Mình cái trụ mình tùy thuộc vào là mình chấp vào cái cha mẹ, mình chấp vào vợ con, mình chấp vào này nọ, right? What does it mean then? Yes. It also means it's your weaknesses. It's your suffering. Yes or no? Your wife can be your source of a lot of joy and also a lot of grief. Oh, please, speaking from a divorced person. Yes? Huh? Same thing. Everything in life has a flip side to it. Quý vị thấy không? Quan niệm quan trọng lắm là khi mình có cái sự tùy thuộc vào cái trụ và mình có cái khổ ở trong, đúng không? Tại sao? Mình tùy thuộc người ta vì khi ta đem lại cái sướng, nó cùng một lúc đem lại cái khổ cho mình luôn đó. Is that correct? Is that clear? When you have dependency, okay, like it or not, you have suffering. These people who cultivate, okay, they cultivate, okay. When you cultivate, then you learn to reduce your dependencies. Nhưng mà cái vị tu đó, cái vị bớt cái sự tùy thuộc người ta. Yes. So for example, for us professionals, we shave our head, so we reduce dependencies on our barbers. Shampoo, yes, I have yet to use Head and Shoulders for a long time. Unlike you. Thì quý vị, những người xuất gia chúng tôi là cạo cái đầu thì bớt tùy thuộc vào cái người thợ hớt tóc. Cái đồ rửa tóc của mình. Okay. Now we can use any sort of soap, right? Okay. If we're lucky. Nhưng mình xài xà bông là được rồi. You don't need special shampoo anymore. Yes? So what happens is these people who cultivate, we learn. The Buddha Dharma is teaching us the special training program. We actually reduce our dependencies. Cái Phật pháp mình tu càng ngày mình bớt cái sự tùy thuộc, cái lệ thuộc đó. To the point where these people get to the point where they actually don't dwell on anything inside or outside. Những cái người chân tu này người ta không có tùy thuộc vào ở trong, không ngoài luôn nữa. Isn't it fascinating? You see how difficult it is? Quý vị thấy không? Ta tu tới cái trình độ người ta không có lệ thuộc ở trong, không thể thuộc ở ngoài luôn nữa.
no dwelling, no dependencies. Không có trụ gì hết. Okay? And just like the old monk had explained in 40 sentences, 43 sentences. Như ông thầy già ông giảng nghĩa trong 43 câu đó. It means that when you practice, when you come to Wei Mountain Temple Chan Chi, quý vị tới cái Quy Sơn Tự này mà tu. You don't say I'm used to my comfortable bed. Okay? Đừng có nói là tôi ngủ không được. I cannot sleep because I need my what is it? Sealy or what is it you folks use nowadays? I forgot. Tempur-Pedic, Sealy, Simmons, dial number, whatever. Right? You don't say I can go and not depend on a bed. Okay? And I can go and practice with whatever I have, whatever I get to use. Thì mình tới mình tu là mình tới cái chùa mình tu là mình có cái gì mình tu nấy. Meaning, for example, maybe I plan to come here and meditate a lot. Như khi mình ý muốn tới, mình dự tính là tới tu, okay? And then you fast on something, and all of a sudden Master says, you know, I need your help. I know you're fasting, but can you help me climb on the roof here and look at my roof and see if it needs work at all? Tới tu mà bà tuyệt thực nữa mà không có sức nữa, mà ông thầy nói bây giờ ta cần ông leo lên cái nóc nhà để mà nhìn nữa. And you know when you climb up there with no food in your stomach, you could fall and die. Mà lúc mình đói như vậy mà leo lên cái nóc nhà sảy chân một cái là phiền lắm à. You see that? So what do? You say, no, I'm not climbing up there, or what? You make do. The whole point is you try your best. Okay? I'm trying to explain to you dwelling inwardly, depending inwardly. Thầy đang cho quý vị cái ví dụ mà trụ ở trong đó, có nghĩa là you have certain expectations. Yes? Inside your brains. Óc quý vị nó có những cái what's expectations Vietnamese? Hả? Mong cầu, mong muốn, things you want. Okay? And for example, I respect you. I know you make a lot of sacrifices to go to a temple or something more like a church and a temple, and you have certain expectation. You find out that it's a mess here, it's chaos, and so forth. Okay, to dwell. Not dwelling inwardly, meaning you adjust to expectations. Thành lúc cái vị tu đó, mình tới cái chỗ đó, cái óc mình có những cái tiêu chuẩn của mình. Just like me, I have certain expectations of my slaves. Okay, assistants. Okay. If they don't measure up, I get very upset. Okay, and every day, let me tell you, I have to adjust my expectations. It's so hard. So I admit, it's not, this kind of is very difficult thing to do. So cultivating the conduct, not dwelling inwardly, meaning that you are flexible. Okay? You make do. You try your best. Okay? Thành ra cái vị mà tu cái pháp mà không trụ ở trong đó, có nghĩa là cái tâm quý vị đó, nó luôn buông, nó uyển chuyển. And that's why I begin to understand. Years ago, I went to DRBA and I saw this organized group of people who supposedly have wisdom. Hồi xưa thầy tới Vạn Phật Thành thấy cái nhóm Ngài YongHua là một cái nhóm có đại trí huệ mà hoàn toàn loạn xà ngầu hết. The total chaos. They're disorganized. There's no plans. Can you imagine? Can you drive? Someone complained to me last month. You made me drive up north and drive. I drive through San Jose at least 7 times during 3 days. 10 times, excuse me. 10 times in San Jose. Can you imagine? It's absolutely no plan whatsoever. Okay?
Thằng nó có người than với thầy bắt con lái San Jose mà nổ trong 3 ngày, lái luôn nó tới 10 lần luôn. Hoàn toàn thầy không có kế hoạch gì hết. It's no plan, it's no, you know, it's like a spur moment. Okay. It's true. It's a spur moment. It's a spur moment because it's for her benefit to teach her to not dwell on expectations, not dwell on logic. You understand? Yeah. Only at the temple I began to understand. I first came in, I said, "My God, you guys are so disorganized." And Chan Fong's master, the one who lives in Berkeley, he says, "Would you come and help us organize my temple?" I said, yeah, of course. That's my specialty. I organize. Otherwise, how can I justify my existence? Lúc mà thầy tới đó, cái ông thầy mà sư phụ của ông Chánh Phong ở chùa Berkeley đó, ông nói là, nè, tôi muốn ông vào giúp tôi tổ chức cái thế giới này, nghe chưa? Tôi muốn giúp ông giúp đỡ chứ. Thầy nghe tôi nói, vẫn nhiên tao giỏi, đương nhiên ta làm được cái chuyện gì quá dễ. Okay. It's too easy for me to do those things. I realized that the guy didn't mean it. He's only stroking my ego. Okay? It's to the point where it appears to be chaos, folks. Quý vị biết không? Nó tới trình độ giống như là nó loạn sang ngầu. Thiệt ra, you know what it means? You depend on nothing whatsoever. No preconceived notion. Tới cái độ cái pháp nó không có một cái gì mà mình uyển chuyển đến cái độ mình không cần biết từng giây. Every single second you adjust. That's ultimately no dwelling, folks. Inwardly or outwardly. Kể cái vị, it looks like chaos to you, but actually it's the ultimate not dwelling inwardly or outwardly. Make sense to you or not? Cái vị có lý, cái nghĩ có lý không có lý là mình nói, mình từng giây từng phút, mình uyển chuyển từng giây từng phút. Yes, I plan to go there, but in the last second the wind blows, I adjust. I go this way. Because that's all I can do. And then the wind blows this way, I go this way. And to you, to us mortals, look at it as chaos. Look at it as absolute nonsense. But actually, you accord with conditions. No dwelling, even on your master plans, until the last second. Isn't it fascinating? That's ultimate non-dwelling, inside or outside. And the guy Berkeley was doing that up to a certain point. Isn't that interesting? You're constantly adjusting. Okay? Không trụ này là mình cứ uyển chuyển hoài. Từng giây từng phút mình cứ uyển chuyển. See? Okay, now I can't meditate, so what do? Now it's noisy, what do? Don't complain. Don't say, Master, I came here to meditate and then you have boys running around screaming and yelling. That's part of your Chan training, mind you. Believe it or not. Người ta nói con tới đừng bỏ xa, tới bỏ mấy ngày tới ở với thầy mà tới 3 giờ chiều tưởng là ngồi thiền được, té ra mấy đứa nó chạy lui chạy tới mà thầy không có mặt. And then Master is nowhere to be found. Because Master knows he wouldn't come to a chaotic place. Isn't that funny? Okay. You adjust. That's part of the Chan practice, believe it or not. The Chan practice here, the more you meditate, the more you understand the conduct of non-dwelling. So you are wishy-washy. Thành ra đừng nói tới thiền, con tới con bỏ thì giờ con hy sinh thì giờ cuộc đời của con tới tu với thiền với thầy mà 3 giờ chiều tưởng là thiền được té ra 3 giờ chiều nó hét sùm, nó chạy lui chạy tới roạn sần ngầu hết. Thầy nói cái đó là cái việc phải uyển chuyển, cái đó thiền luôn đó. That's part of the Chan Chi here, by the way.
So yes, you look at professional from Chan Phong side. He said, these guys are making pretense. They are pretending to be a Chan Chi, and you know what? They don't even meditate. They sit and have tea. Okay? This is the ultimate non-dwelling conduct. Sounds good, huh? That's my excuse. Make sense or not? Isn't it cool? Nghe có hiểu không? Không trụ cái gì hết luôn nữa. Ngay cái chương trình mà thiền thất mình không trụ nó luôn nữa. We don't even dwell on the Chan Chi schedule. Sounds good, huh? Yes? So you complain, but eventually you see why. I struggled with this for decades. I said, really? Because where I came from is organized, you don't get organized, you don't get paid. Cái thầy lúc thầy khổ với sự tại này, cái thế giới thầy là có sự chỉnh đốn, có sự kế hoạch, is planning, there is projections, and so forth. Everything has to be logical, has to be planned out, and so forth, and under control. But this is total chaos. You know, the funny thing, life is like that. That's what, if you practice Chan, you get to that point. One day, I hope you get to that point, then I retire. Cái việc tu thiền tới lúc mà hiểu được cái trình độ, mà hiểu được là cái phong trụ này là mình uyển chuyển từng giây từng phút. Okay? Từ đó cái vị hiểu được cái thiền này. Đó thầy về hưu được này. They don't get it yet. And I believe that's what this non-dwelling thing is about, that the sixth patriarch is talking about. Yes, ma'am. So I noticed that like the Korean trip and all those trips, I understand that we were doing kind of like this because it's very last moment stuff. But then when it comes to a third party involved, the third party will be very upset. They bitch and moan. They complain. How can you not have any plan? I cannot believe this. I mean, like if they're the one that they are above, like they are the one, they have the appointment to meet. Yes. They demand information like, oh, how many people are coming? Are you going to have dinner? Are you going to have lunch? We adapt. We don't ask them to adapt. We adapt. They complain. We adapt. We still have to give them answer. Yeah. We adapt. They say, I'm sorry. I'm so incompetent. Oh, you have to make yourself look bad. Oh, it's true. We look bad. What do you mean, make yourself look bad? You don't need to make yourself look bad. You look bad already. It's too late. Then, if you're worried about looking bad, aren't you dwelling on something, ma'am? Really? We have to justify so that we don't look bad? See, you have a lot of dwelling to go to work on. Cô cứ hỏi gì đó, mình ngỡ thấy với người khác mà người ta có cái chương trình, người ta có những cái ước vọng người ta mà người ta không được á, người ta phiền não là sao? Thì nói thì mình xin lỗi. Ta giận mình sao? Thì mình chịu khó sao bây giờ? Người ta giận mình phải chịu chứ. Người ta không hiểu thì mình ráng mà chịu chứ. Nếu không mà mình cứ đòi người ta hiểu, mình đòi ta tán thán mình, không phải là mình có cái trụ trên cái lời tán thán, cái lời khen thưởng người ta hả? Khen cũng vậy, chửi cũng vậy thôi. Okay? Yes, ma'am. So, it's only the people who has accomplished Chan will be able to execute this. So the people who hasn't accomplished non-dwelling, when they say they're non-dwelling, it's only excuses or being irresponsible? Or? Why you always ask me questions I cannot answer?
Câu hỏi là cái người mà tu thiền ta hiểu được, ta làm được cái chuyện không trụ. Còn cái người mà loạn, cái người basiloco sao? She's asking what about bicycle people? They behave just like you. So what's the differentiation? Cái người nó cồi quạng, nó làm giống như thầy thì tu. What's the point in cultivation? And my answer is, I don't know. Why you ask such hard question? Sao hỏi khó dữ vậy? My question is really, how do we know that we're practicing chant versus we're making excuses for ourselves? Another hard question. One hard question at a time, okay? Per night. Rồi hỏi vậy sao mình biết là mình tu chân tu là mình chỉ là cồi quạng? Thì nó hỏi khó vừa, hỏi một đêm, hỏi một lần thôi. Help me out, please. Help your master out. See? It's not that easy to answer. Nó trả lời được. Come on. We all waiting. Especially internet people. Yes, sir. Peaceful, easy feel. Brady, from his own observation, he feels that people may look chaotic, but they seem to be peaceful and easy going. Ông này ông nói là theo tôi quan sát, tôi thấy cái người mà tu hành ta hiểu rồi thì mặc dù bề ngoài ta loạn thì trong người ta bình an, an lạc, bình tĩnh. Is that how you see it? It's a put on, like. To be even more specific, when you have it, you have it. When you don't, you don't. When you can do that throughout your life to an extended. What is this, stereo now? Okay. For that, may I give you a quote? Muốn trả lời cái đó. What time do I have? Does he have to go? Oh, he still has time. I will make sure he understands this. Do we have this here? Excuse me. Let me see if I can locate it. Is there something on the mountains and rivers? You remember? I gave you. Huh? Yeah, you have that slide? Okay. That's a good question. And there is an answer that's relevant to that on a slide that we prepared a long time ago. I don't know where it is anymore. I'm trying to find it for you because it's very, very famous Chan anecdote. Có một cái câu hỏi mà câu hỏi này khiến có trả lời trong một cái bài khác mà nó liên quan tới cái này. Nó rất là nổi tiếng, thành thầy tính thầy soạn lâu rồi mình không biết để đâu. You don't have it here? Okay. Here? Huh? No, Wuye. Wuye. Okay. Never mind. I don't know how to do search on this.
Wei Xin. Oh yeah, that's it. All right. Hey, thank you. Good job. There's you can read it for a while. Có cái này, cái bài này là nói là dịch tiếng Việt cho quý vị coi, là cái ông thiền sư này, ông nói là tôi tu thiền đã 30 năm rồi, tôi thấy núi là núi, nước là nước, sông là sông, và thì sau khi tôi tu thời gian tôi mới thấy là nước không phải là núi, không phải là núi, nước không phải là nước. Ok. Rồi sau nữa tôi mới thấy là núi là núi, nước là nước, sông là sông. Yeah, it's very famous. This is awfully famous. Everyone who practices chan knows about this anecdote. Ai mà tu thiền biết cái câu của cái ngài này, thì thiền sư này. Agree, disagree? Yes, very, very famous. Before, okay. So to paraphrase you, to paraphrase this monk here, he says, when I first started practicing meditation, I saw mountains and I saw rivers. Cái nghĩa là ngài nói đó, trước khi mà tôi bắt đầu tu thiền đó, tôi thấy sông là sông, tôi thấy núi là núi. And after a while, I continued my practice and I realized the rivers are not the rivers, the mountains are not the mountains. Sau tôi tu tôi mới thấy là núi không phải là núi mà sông không phải là sông. Anyone got to that stage yet? Ai thấy cái đó chưa? You know, anyone see that rivers not rivers and mountains not mountains? Có ai là nói là không thấy sông là sông mà núi là núi? Okay? You're not even there yet. That's not even go to the third stage. Phase number 3. Then he realized that, wait a minute, actually mountains are mountains, rivers are rivers. Okay? What does it mean? Nghĩa là sao? It means that at first he sees mountains as mountains because he's confused. Thứ nhất, thấy sông là sông, núi là núi, là lúc đó quý vị mê muội. Money is real. Okay? Chaos is real. Yes? Lúc đầu tu mình thấy sông là sông, núi là núi, tiền là tiền, cái đó nó đều sự thật hết. Cái sự hỗn loạn nó là sự thật. It's all true. Yes? It's all chaos. It's all wishy-washy. It's no planning. Yes? And then he made progress because he didn't quit. Thấy như vậy mà không bỏ cuộc, tiếp tục tu. And eventually, in his training, he realized, wait a minute, it's really not a mountain at all. Sau này mới thấy, từ từ không bỏ cuộc, từ từ tu mới thấy là cái núi nó không phải là, thiệt sự không phải là núi. Sông thiệt sự không phải là sông. Thiệt sự nó không phải là ngổn ngang đâu. Không phải là loạn đâu. Actually, it's not river. It's not chaos at all. Okay? Meaning what? Meaning it's all empty. Chaos itself is empty. Order itself is empty. Rivers itself is empty. Mountains themselves are empty. Okay? Nghĩa là cái núi nó thiệt sự cái bổn tánh của nó là không. Cái sông cũng là không. Cái loạn cũng là không. Cái ngổn ngang cũng là không. So far so good. Meaning he's attached to nothing whatsoever. Có nghĩa là ông thiền sư này không có chấp bất cứ cái gì hết á. Okay? Someone comes to him, hey boy, come here. Can I demonstrate? Come. See? Anyone want to participate in demonstration? Có ai muốn tình nguyện? Anyone wants to volunteer? Does it hurt? Too late now.
Does it hurt? When someone hits you, does it hurt? Of course it hurts. This guy says, no, it doesn't. It doesn't bother me. Ta đánh mình tỉnh bơ. Người ta mắng mình tỉnh bơ. The master yells at you. Okay. He praises you. Okay. He starves you to death. Okay. Give you too much food. Okay. Ông thầy mắng mình cũng vậy, chửi mình cũng vậy, khen mình cũng vậy, bỏ đói cũng vậy, ăn cho mập thù lù cũng vậy. Okay? He's not attached to anything. That's why he sees, that's what he meant. Mountain is not mountain, because he says, before I was attached to a mountain. Now I see a mountain, say, what's the big deal? Before I was attached to order. Now I see the order, say, what's the big deal? Order or not order is all empty. That's the beginning of wisdom. Đó là bắt đầu sự trí huệ, thưa quý vị. So far so good. And then what's the third stage? Cái trường hợp thứ ba là sao? So now rivers are rivers, and mountains are mountains. Bây giờ thấy núi là núi, sông là sông. Why? He's enlightened. Cái người này giác ngộ rồi. That's why. Meaning that, let me differentiate for you three phases. Okay? Of Nancy being confused, seeing children are children, mountain are mountain, rivers are rivers. Okay? Okay? Cái cô Nancy á, okay, còn mê muội, thành nó thấy con nít là con nít, sông là sông, núi là núi. Okay? Chaos is chaos. That's the first phase. You're confused. You're so upset because it's chaotic. Okay? You see the sunset, you say it's so beautiful, I love this. Okay? That's an attachment right there. That's why you take it for real. Mình có sự chấp trước thì mình coi nó là thật. When you go to the fourth stage Arhat, that's phase number 2. Mountains are not mountains anymore, rivers are not rivers anymore. Tới cái tứ quả La Hán rồi, quý vị không còn chấp vào cái núi, không còn chấp cái sông nữa. Okay? They're no longer attached. Okay? That's why they see them as not rivers anymore. That's what it means. I'm not attached to rivers anymore. I'm not attached to mountains anymore. That's for the prior life, and previously, I saw a mountain because I saw, oh, this is a big mountain, this is a small mountain, this is a small hill, it's a big hill, big valley, small valley. Okay, he's attached to those things, attached to differentiation, distinction. Now he says, big or small doesn't matter to me. Okay, no mountain to me anymore. Mountains are not mountains. That's the only way for you not to be attached. When you are not attached, that's why mountains are no longer mountains. Okay, finally, he continued his practice to the point where he became enlightened. Sau cái vị thấy cái người mê muội thấy cái núi là núi, tại chấp vào cái núi, núi màu đỏ, màu xanh, màu vàng đẹp. Okay, xong rồi tới vào cái trình độ thứ nhì là A La Hán, là cái vị không còn chấp nữa. Núi nó xanh đỏ đẹp, nó cũng là không hết, nó chẳng nhầm gì hết đó. Okay. Rồi cái trình độ thứ ba là giác ngộ rồi, trở lại thấy núi là núi, sông là sông. Third stage where you become enlightened, now you see mountains as mountains and rivers as rivers again. Okay? Is that regression? Có nghĩa là bị thối bộ là sao nhỉ? Thế hô sư niệm, is that regression? You become enlightened. Is that regression? Is that regression? Thuộc lùi là không vậy? What happened? What happened to this Arhat? He has wisdom. He says, "Oh, I'm not attached to little girls." Okay, so he's above it. He's free from afflictions. And then he became enlightened. He said, "Oh, it's a girl. Oh, look how cute the girl is. Oh, how many girls is he?" And everyone look at you, look at me, and say, "Is he speaking the Dharma? Really?" Có người đi qua cái vị hỏi, ủa tại sao ông thầy nói pháp mà dễ nít tới nó phá và kỳ cục vậy? Come join the party.
Yeah? Okay. Is he speaking Dharma? Allie. There's one in here actually. Meow. Meow, meow. See? Oh, this is not Dharma, by the way. This is advertisement for tomorrow's program. Meow. Meow. Come to our show. Please come to our show. Yeah, please come. Okay, yeah. Come to our show, please. Yeah. Yes. Tomorrow night, right? Tomorrow night. Yeah, yeah. We promise you'll be happy, huh? It'll be quite a show. Yeah, there you go. Okay. Excellent. The show would be great. Come watch it. There you go. Yeah. Begin at what time now? 7? Yeah, 7 p.m. All right. 7 o'clock. And then there is a party at 9 o'clock or something like that, right? Yeah. Okay. Excellent. Okay, boys and girls, very good. We look forward to it. Thank you. Yeah, we are. So you see, they become an arhat. They're not attached to anything. It's just a wonderful. They have no more dependencies. There's no more dwelling. Okay. They before they see chaos and become an arhat. There's no chaos. It's no big deal. Okay. It's chaos. It's no big deal. It's orderly. It's no big deal. Okay. That's phase 2. Phase 3 now. He says, wait a minute. Actually, it's chaotic. This is terrible. Okay. Now it's a mountain. Oh my God, it's Mount Fuji. How beautiful. Cái trường hợp thứ ba, cái giai đoạn thứ ba là quý vị bỗng nhiên thấy núi thành núi, thấy là nó hỗn loạn, thực sự nó hỗn loạn. Okay. When you become enlightened, then you become you. That's how you will react to. That's how you perceive things. Okay, quý vị giác ngộ, quý vị sẽ thấy như vậy. Why is that? When you become enlightened, you see mountains, rivers. Tại sao? Sao quý vị giác ngộ, quý vị thấy núi là núi, sông là sông? Why is that? Because on phase 1, when you see mountains, rivers, cái giai đoạn thứ nhất quý vị thấy núi là núi, sông là sông. What happens to you? You afflicted, aren't you? You attached, aren't you? Lúc cái giai đoạn thứ nhất quý vị thấy sông, núi là quý vị bị phiền não, bị chấp trước, đúng không? You attach to the mountain, you attach to the rivers. Phase number 2, giai đoạn thứ nhì. You don't see mountains anymore, rivers anymore, meaning you're not attached to it anymore. You're not attached to chaos anymore. Giai đoạn thứ nhì, quý vị không thấy núi là núi, sông là sông nữa, thành ra bất cứ chuyện xảy ra quý vị không phiền não, hoàn toàn không có phiền não, không chấp trước. So far so good. Okay. Phase 3. Now you see chaos is chaos, rivers are rivers, mountains are mountains. Bây giờ giai đoạn thứ 3. Now become enlightened, all of a sudden you regress. Tới giác ngộ một cái tự nhiên nó thụt lùi lại. Mình thấy núi là núi, sông là sông, phiền não là phiền não, hỗn loạn, đúng không? What does it mean? Are you afflicted? Not at all. That's a difference between phase 3 and phase 1. Khác biệt giữa cái giai đoạn thứ 3 giai đoạn thứ nhất là vậy. Nó có phiền não đi nữa, có núi đi nữa, sông đi nữa, mình không còn cái phiền não, không còn cái chấp trước nữa. Mà giai đoạn đầu nó có chấp trước. You see the difference? The first phase, you see mountains, rivers, you attach to them. The third phase, mountain, rivers, you no longer attach to them, and yet you still see them. Thì giai đoạn thứ nhất quý vị thấy núi là quý vị chấp trước vào cái núi. Giai đoạn thứ 3 quý vị thấy sông là quý vị không còn chấp trước cái sông nữa. Okay? So why is it the case you become enlightened and yet you seem to regress? Tại sao? Là tại sao khi mà mình lúc giác ngộ mình có vẻ như mình thụt lùi vậy? Yes ma'am. Why? I don't know. It seems to regress to me. I don't see how you can regress once you've already been enlightened. I was trying to pull your butt. You know? The understanding, I don't know if it's understanding.
So what happened? Why do you have to see rivers, mountains? Chaos is chaos when you become enlightened. Why is that? You're just not attached to it. You just recognize it for what it is. It doesn't have any particular meaning. It's because the difference between phase 2 and phase 3 is what? Cái sự khác biệt giữa giai đoạn thứ 3 và giai đoạn thứ nhì. Phase 2 you says no mountain, no rivers. Cái giai đoạn thứ nhì là quý vị không có núi, không có sông. Giai đoạn thứ 3, có núi có sông rồi. Now third phase you say, hey, they're rivers. Actually, they're rivers. What are you talking about? What's the difference then? Because the enlightened person cares. The Arhat doesn't care. He says, everything is empty. It doesn't matter. Sounds familiar? Người A-la-hán khác người giác ngộ chỗ người A-la-hán nói là nó không, mình không cần chấp nó. Còn người giác ngộ nói nó có, tại mình phải thương tụi nó, mình phải thấy nó có. Does it make sense? That's why we met the Arhats. He said it doesn't matter anyway. Thằng gặp những người A-la-hán này, it doesn't matter. You know, it's okay. It doesn't matter at all. Người A-la-hán nói, I don't speak Dharma because it's all empty anyway. Tôi không nói pháp tại vì không có gì mà có gì tất cả đều không hết. Okay? He's not attached to anything. Không chấp cái gì hết. Right? So you ask him, what should I do? Should I marry her? Or should I marry this guy? Or should I marry the other guy? Mình tới mình hỏi thầy con cưới cái ông này hay cưới người kia? He says, it doesn't matter. Marry them both. Doesn't matter. Ông nói không sao, ông nghe mình hết. Don't marry. Doesn't matter. Ultimately, it doesn't matter. You see that? Should I make more money? Or should I retire now? Tôi nên làm nhiều tiền hơn hoặc tôi về hưu? What the heart says? It doesn't matter. You retire, it doesn't matter. You make more, you continue working, it doesn't matter. Nothing matters. So what does it do to you? Nothing. To us, confused people, I'm trying to decide whether I retire or make more money. And the guy says, it doesn't matter. How does it help me? He doesn't care, does he? About me. About my feelings. About my children. Huh? I care for my children. I care for them. If you say, it doesn't matter, what does it do to them? Is a show tomorrow? Has a show? No show tomorrow? It doesn't matter, huh? No. What does it do to them? It hurts our feelings. It hurts their feelings. It doesn't matter. See the difference? Huh? If you care, you have to see it as mountains again, rivers again, in order to help them. Cái vị mà thực sự có trí huệ, cái vị phải thấy là cái núi là núi, sông là sông lại, tại lúc đó mình mới thực sự mình thương nó, mình mới có thể giúp nó được. Còn nếu mình nói nó không á, thì mình tới nó hỏi mình tôi nên cưới chồng hay không, hay là cưới ông này cưới ông kia, cái câu Quảng Ngân có trả lời cưới ai cũng được, đố sao trước sau nó cũng là không, mà trước sau cũng chết hết mà. Mấy ông A-la-hán trả lời như vậy đó. Thành ra làm gì cũng sao, không cần nói pháp, không cần tu, không cần doesn't matter what you do. It's all empty anyway. It doesn't matter. I don't need to speak Dharma because it's all empty. It is meaningless anyway. It's all empty anyway. Tôi không cần nói pháp, tại vì cái pháp là không rồi, cần gì đâu mà nói. If the Dharma is really empty, is emptiness, then what's the point speaking Dharma? Đúng không? Nói pháp làm cái gì? Nó tất cả là không. Nó không cho ông thôi, đâu phải không cho tụi này nữa. It's empty for him. Is it empty to us? Heck no, we still see mountains, we still see rivers. Mình đâu có thấy không được, mình thấy vẫn thấy núi, thấy sông, còn ông không thấy không. Làm sao ông giúp mình được? How can he help you?
They're useless. Okay? So the enlightened phase 3, enlightened person goes back and says, oh, I know this river. I know this tea is very good. Because in doing so, he'll teach you eventually to see the tea as empty, the river is empty, and then come back and see the river is the river and the tea is the tea. Does it make sense? Quý vị thấy không? Tại cái người giác ngộ, ta phải trở về lại. Ta thấy là thiệt sự ta phải vui vẻ với mình, ta phải chung chạ với mình và phiền não với mình. They need to get afflicted with us as well. You understand that? Affliction is really affliction to them. They don't say, no, I'm not afflicted. Are you kidding me? If you're not afflicted, how can you help me overcome my affliction? Nếu quý vị không bị phiền não, quý vị không khổ, sao quý vị biết cách giúp thầy bớt cái khổ bây giờ? Đúng không? Thành ra cái người giác ngộ ta trở về lại, ta chung trà với mình, ta thấy cái khổ, ta thấy con nít, ta thấy cái sung sướng, thấy cái khổ sợ nó, để người ta mới phát cái tâm, ta giúp đỡ, ta thoát cái khổ này. Is it clear? Okay, now going back to this question earlier, it says, what about you online now? You see, it's no, you in chaos, and then you're the same as a person who's not enlightened, and you still see chaos. Okay, what's the difference? Hồi nãy có người hỏi là cái vị mà giác ngộ rồi đắc đạo rồi đó, khi vào cái cảnh hỗn loạn như vậy thì cái vị vẫn coi nó hỗn loạn, nó khác gì cái người mà mê muội sống trong cái hỗn loạn. What's the difference? What's the difference? There is none. There's no difference whatsoever. Không khác gì. Make sense to you or not? I know you're disappointed. You say, oh my God, I learned to practice Buddhism. I learned practice Zen for 30 years, and all of a sudden I have no more difference. You see, I got back to square one again, so what's the point? No difference because its true wisdom is that you are one with everything. Thống thị. Is that clear? It's no more difference between you and chaos or order or disorder. Okay? You're free from that discrimination. You're just like everything else. It's no different between you and a confused person because you're one. Okay? Inside, you're one. Outside, you look different, but inside, you're one. You're just as chaotic or as orderly as the next person, or as cute as the next person. Okay? You're free. Coming and going freely. Yes? Smiling and crying freely. Thành cái vị thấy tới cái trình độ mà giác ngộ rồi, quý vị không còn chấp trước gì hết, mình trở thành người bình thường thôi, không khác gì bình thường. This is why I adore my master. You look at Master YongHua, he's no different than any single other person. If he were to wear the same clothes that we do, he looks no different than anyone else, except he's bald and short and ugly. Thằng cái vị nói thiệt á, thầy cô Quảng Cân đó, nếu mà ổng mà mặc cái áo bình thường như người thường mình đó, không khác như người mình hết á, chỉ khác biệt là ổng lùn với ổng trọc đầu thôi à. Nói xấu. Tỉnh bơ. Ông đâu có giận gì. To him it's the same. We praise him or slander him. It's all the same. See?
He's the first monk I met that looks, every time I look at him, he looks so like the next person. Ông Tiên Hóa là người đầu tiên mà trong cuộc đời thầy mà thấy ông sư đó, mà ông không khác gì cái người thường hết, chỉ mặc áo khác thôi. He wears different things, but he stands there, he's no different from anyone. Whereas most other monks, I see him standing there. Ai người sư nào khác thầy thấy ai cũng gồng hết, có người khác tới là okay. Does it answer your questions, ma'am? Or is still not clear to you? That enlightened person, he has no more discrimination, chaos, or order. It's the same thing to him. It's different to you, ma'am, but it's the same to him. We call it order, you call it chaos, it's all the same to him. He doesn't qualify it. He sees something that must be done to save living beings. Is it clear? Does it make sense, Master Teho? It's not about right or wrong or chaos or disorder. It's about the way it is right now and what is it we need to do to save this person. Không phải là đúng là sai, không phải là lợi là hại. Okay? Mà cái trường hợp nó như vậy, có người thấy đúng, có người thấy sai này nọ, nó không cần biết ta nghĩ gì để mình cái người giác ngộ ta nghĩ trong cái trường hợp cái trường hợp như vậy ta cần làm cái gì để mà cứu người ta, chứ không phải để mà đúng mà sai. It's never about right and wrong. Okay? That's why he doesn't discriminate anymore. Does it help? That's meaning the conduct of not dwelling inwardly or outwardly. Thành đó là cái hành mà không chấp vào cái bên trong, bên ngoài. Okay? He doesn't like inwardly, he doesn't say, I have this certain expectations. Okay? Trong đó tôi có những cái mong ước, cái ao ước, cái điều kiện của tôi. My own standards, that's inwardly dwelling. Okay? When I want hot water, I want hot water in 2 minutes, not 5. That dwelling inwardly. Đòi nước nóng để mà châm trà thì nước nóng phải tới 2 phút phải tới, 3 phút là trễ là không được ạ. Đó gọi là trụ. Agree? Okay? Outwardly, okay, is now you look at expectation. People have these standards, the criteria that people see you. Okay, so inward, outwardly, you make do. Thành ra cái hành này là hành trong ngoài mình đó, gì mình cũng tùy cái duyên hết. You accord with conditions. Okay? 随缘不变，不变随缘。We accord with conditions, and we don't change, and yet accord with conditions. That's the conduct of non-dwelling outside or inside. Okay? When you like that, khi quý vị được như vậy, okay, then you are, wherever you are, whether you come or go, you're at ease, you're comfortable. Thì quý vị, lúc mà quý vị được như vậy, không trụ ở đâu chỗ nào hết đó, thì đi hay là tới chỗ nào cũng rất là thoải mái. Okay? You're at ease, you're going freely, you have no obstruction. Như vậy quý vị không bị cái cản trở hết. You don't say that, oh, I don't go to downtown LA at after 5 o'clock, after dark, because it's dangerous. Okay? Mình nên đi xuống thành phố downtown LA vào tối, nguy hiểm lắm. Okay, and casting away the grasping mind. Okay, mình thảy cái tâm chấp trước, and unobstructed penetration. If you are like that, you are called unobstructed penetration. Lúc mà quý vị được như vậy, quý vị gọi là cái sự thông đạt vô ngại, meaning that
You have no more blind spots. Có nghĩa quý vị không còn cái chỗ nào mà không thấy được nữa. Không còn chỗ nào nó tối tăm trong óc. Your brains is no more dark corners. Óc quý vị nữa, không có chỗ nào nó đen tối nữa. Everything is clear inside. Okay? So far so good? And then the patriarch says, sixth patriarch says, you casting away grasping mind, you grasp because of desire, because of love. Mình bỏ cái tâm chấp trước. Có chấp là tại vì mình có thương, mình còn có ghét, mình có ham, mình còn có muốn. Agree? Desire and love gives rise to grasping. Cái yêu, cái ái đó nó tạo ra cái chấp. Is that clear? When you love something, you grasp to it. Mình thương ai, mình chụp người đó. Yes or no? We grasp our girlfriends. Chụp bồ mình. Yes? You grasp our husband. Chụp chồng mình. Yes? Oh, I don't know what I'm talking about. Of unobstructed penetration. Okay. And basically no different from Patriarch Sutra. Mà không khác gì cái kinh Bát Nhã. I remember Master Shihoi disciples who said that if you want to become enlightened, you need to study the Patriarch Sutra. Có người học trò Ngài Tiến Hóa đồn với nhau nói, quý vị muốn đắc giác ngộ phải tu cái kinh Bát Nhã. 670 rolls of them, 600 gần 700 cuốn. Okay. And so they spent a lot of years studying that, nghiên cứu. Okay. What they don't realize is that you can read all the words, but if you really understand, this is what you do, the conduct of non-dwelling. Đọc sách là một chuyện thôi, mà quý vị thiệt sự mà hiểu sách rồi, hiểu cái kinh đó rồi, quý vị sẽ có cái hành như vậy, cái hành là không trụ. If you understand the Patriarch Sutra, okay, then you have perfected the conduct of non-dwelling. Cái kinh Bát Nhã đó, cái kinh Bát Nhã đó không ngoài ra cái hành vô trụ của quý vị. So which one is faster? Cái nào nó lẹ hơn? Huh? You want to study, investigate, and go for a PhD and specialize in a Patriarch Sutra, or you want to do the sudden teaching and learn how to do a non-dwelling conduct and done, you understand the Patriarch Sutra. Anh quý vị suy nghĩ là coi quý vị muốn học theo cái bằng tiến sĩ 10 năm, 20 năm ra cái bằng tiến sĩ để hiểu chuyên môn về học cái kinh Bát Nhã, hoặc quý vị theo cái hành tu thiền này mà hiểu cái đốn giáo, thì trong chốc lát quý vị hiểu được cái kinh Bát Nhã ngay lập tức. You practice time, you understand Patriarch Sutra just like that. You need to spend 10 years learning that. Không cần phải tốn 10 năm mới học được kinh Bát Nhã. Okay? This is all it takes. How fast it is. Questions? Ai thắc mắc gì không? All right, can we move on? You realize, folks, this is the first slide of the evening. That's how confused you all are. If you gave the right answer to my question, we'd be at least a slide number 40 today. Quý vị thấy cái óc quý vị nó mê muội dễ sợ. Thầy phải bỏ một tiếng, biết bao nhiêu tiếng thì giờ để giảng cái việc cái phần này, chừng này thôi nữa. Yeah? Can we move on? 109. Sutra text. Good no advisors. All sutras and writings are great and small vehicles. The 12 divisions of sutras have been devised because of people and established because of the nature of wisdom. Shan Chu Shu, Yi Jie, Xiu Duo Luo, Ji Chu Wen Zi, Da Xiao Er Sheng, Er Shi Bu Jing, Jie Yin Ren Zhi, Yin Zhi Hui Xing, Phang Neng Jian Li, Chư thiền tri thức, tất cả kinh điển, văn tự, đại tiểu, nhị thừa, 12 bộ kinh đều vì con người mà đặt ra, do tánh trí huệ mà thiết lập. Okay, very good.
slide number 110. Okay. Now this is funny that Master Hui Neng is illiterate, and yet he talked about sutras. Cái đặc biệt là ngài Huệ Năng là không có học thức, không đọc được chữ, he cannot read, and he talks about sutras. Hello, what's that for? I fell off somewhere. Put it back. Put it back. Very good. He says all the Buddhist teachings has been taught by the Buddhas of the world. Nói tất cả những cái Phật giáo do những Đức Phật dạy ra đó. To help people, để mà giúp đỡ con người. Okay? Meaning that all these teachings are devised in order to liberate ourselves from our own attachments. Có nghĩa là những kinh điển, những lời Phật dạy đó để giúp khiến chúng ta chặt bỏ những cái chấp trước của mình. Okay? And they are established because of the nature of wisdom, meaning that these people have reached wisdom, meaning they've seen, they rose above confusion, like us. We are confused. They rose above it already. Ta nói những cái đấng Phật Bồ Tát này, họ đã thoát được cái mê muội rồi, thành họ thấy được con đường đó. So that's why now they're creating these pathways for us to follow in order to also, like them, rise above the confusion. And các ngài, each single Buddha, each single Bodhisattva, they're all doing it. Tất cả những người đều làm như vậy. Every single Buddha, every single Bodhisattva is doing that. They are creating pathways for us to rise out of our confusion. Tất cả những vị Bồ Tát, tất cả Phật dạy chúng ta tạo những cái pháp này để giúp chúng ta thoát cái vòng mê muội này. Okay? It's because of wisdom, meaning these people have the wisdom, they have the knowledge on how to get out. Cái trí huệ là cái vị biết cái cách mà thoát được cái mê muội. All right? Is it clear? Thank you, Lord. That's moving a little bit. Okay, 111. The 12 Division Sutras. Okay, 12 bộ kinh. The prose, verses, prediction, interpolation, speaking Dharma without request, discussion of causes and conditions, analogies. 8. Past lives of Buddhas. 9. Past lives of Bodhisattva disciples. 10. Especially expensive teaching. 11. Dharma never spoken before. 12. Commentaries. Should I go into this, or you want to learn something more interesting? Huh? If you want me to go into things you can look up in the sutras and dictionaries, or you want me to talk about things that you cannot find anywhere else? Door number 1 or door number 2? Okay, you can find these definitions in the Buddhist dictionaries. It's important. And I feel that sometimes I leave room for my students and you future people to explain about these things. They're very important ways of teaching, very clever ways of teaching in Buddhism. 12 cái bộ kinh này đó là cái cách dạy rất là tuyệt vời, khéo léo. Each part of it has a purpose. Một cái bộ này nó có cái dùng của nó. And together they make the Buddha Dharma so beautifully architected, beautifully structured. Thành nhờ 12 bộ kinh này, cái lời Phật dạy, cái giáo lý của mình nó tuyệt vời. No, it's so perfect in all directions. Wherever you look, you understand why. It's all included in this 12 division. You understand why you need to have this 12 division. How this supreme level of wisdom to use these 12 divisions to teach us. Cái đặc biệt ở chỗ này là hay ở chỗ 12 bộ kinh này
là do trí huệ Đức Phật mà thấy đó, nó cái cách dạy chúng ta nó phải đủ cái hướng hết đó, mới dạy đủ loài người được. Okay? It's so beautiful. And so you take anyone, you take one, you take two, they take 9. Each one have so much depth and they're so interconnected together. Thành quý vị chọn bất cứ cái loại bộ nào, khi thấy cái bộ nó hay, mỗi cái bộ nó có cái đặc điểm của nó, cái hay, cái tuyệt vời, nó sâu xa của nó, cái đẹp của nó. It's so beautiful. It's a division. It's so beautiful. It's so profound by themselves. And yet they connect to each other. Mà mặc dù như vậy, họ liên kết chặt chẽ với nhau. So the more you study Buddhism, the more beautiful you find. Rằng cái việc càng nghiên cứu kinh điển càng ngày càng mê đó. You know? Yes, tell Sunim, you studied the sutras. Isn't it wonderful? The more you know, the more you learn, the more interesting it becomes. Yes? At all levels. Tất cả trình độ. Quý vị học, bất cứ thầy cũng cần biết cái vị trình độ nào. Và học cái kinh điển càng ngày càng thấy, càng học càng nhiều càng thấy hay. Yes, ma'am? You want to say something? No. It's beautiful. It is genius, the way the Buddha teaches us. Cái kinh điển Phật giáo mình tuyệt vời vậy sợ. Okay? 1:12. What time are we supposed to end? Yes, sir. You have something to say? Okay. 1:12, Sutra text. If there were no people, then the 10,000 dharmas would not exist. Therefore, you should know that all dharmas originally arise because of people, and all sutras are spoken and exist for their sakes and are conditioned by such people. 若无是人，一切万法本自无有，入痴万法本自人心，一切净化因人所有，缘起人中。Nếu không có người đời thì vạn pháp vốn từ không, nên biết vạn pháp vốn từ người mà hưng khởi. Tất cả sách đều vì người mà nói, do duyên người ấy. 113. If there are no people, then 10,000 dharma would not exist. Okay? 10,000 meaning it's a large number. The Indians back then, they couldn't count. So most of them could not count. So when they in their mind, the wildest imagination is 10,000. It's incredible. Từ xưa người Ấn Độ người ta không có thất học, thành ra cái số vàng là tượng trưng cái số rất là lớn, không nghĩ đến được một vàng. They could not even count to 10,000. So that's what 10,000 in a Indian culture is just like that. Cái văn hóa người Ấn Độ như vậy. That's why now they translated that into Chinese, and the Chinese politely kept the same concept. Rồi khi mà họ dịch kinh điển từ tiếng Phạn qua tiếng Tàu đó, thì người Tàu mới lịch sự mới giữ quan điểm là một vạn. Okay, and that's why now we still keep the 10,000 as a concept of many, uncountable. Thành ra mình vẫn giữ cái quan niệm một vạn, cái tiếng Anh này là để tượng trưng cái số rất là đông, rất là nhiều. Okay, so respect for the culture and maybe gratitude for the culture. Thành như khi mình tu học trong cái tinh thần mình tôn trọng, mình biết ơn cái văn hóa, cái gốc nó tới, right? Know that all dharmas originally arise because of people, and all sutras are spoken and exist for their sakes. Okay, all the sutras, all the dharmas are spoken in order to teach the humans and the gods. Tất cả những kinh điển dạy để mà nói ra, thuyết ra để dạy người và cõi trời. Alright, believe it or not. Okay, the heavenly beings, okay, they frequently go down to our world to listen to sutra lectures. Quý vị biết không, cõi trời đó, mấy người thiên trời đó, người trên thiên nhân đó, người ta rất thường xuyên tới những cái chỗ mà giảng kinh họ nghe giảng, rất là thường xuyên, very commonplace.
Okay, a lot more than you think. So that's why my late teacher, my late Chinese teacher, Đời Ngài Tiên Hóa, ân sư của thầy, Ngài nói, if only one person, one human being comes to my lecture, I will lecture until my last breath. Ngài mới nói, chỉ cần một người tới nghe tôi giảng kinh tôi sẽ giảng cho tới khi hơi thở cuối cùng của tôi. So even though he's very sick, very ill towards the end of his life, he still spoke sutras. Mặc dù vậy, sau khi mà lúc mà cái tầng cuộc đời của Ngài bình hoàng hay là đau đớn, dễ sợ khổ, dễ sợ kiệt sức, vẫn nói Pháp. You can hear in his voice, you could barely talk, you could barely breathe. Thở không ra nữa, mà vẫn nói Pháp như thường. Why? Because people needed to learn. Tại vì người ta cần học, cần nghe. Okay? One person. Imagine that, folks. Okay? There's so many of you here tonight. Biết bao nhiêu người tới để nghe như vậy. You know, we are supposed as monks and nuns, supposed to speak Dharma to you. Okay? That's our jobs. Cái người xuất gia đó, cái việc người xuất gia là phải nói Pháp. Okay? Especially in the Dharma ending age. Cái thời mạt Pháp này. My master used to force us to learn to speak Dharma. Trước Ngài Tiên Hóa, Ngài bắt học trò Ngài tập nói Pháp. Okay? I'm doing the same thing. I'm teaching my students on training how to speak the Dharma. Thầy cũng dạy học trò thầy tập nói cái Pháp. Okay? Because that's a very important part of helping living beings. Đó là Pháp rất quan trọng. Cái cơ hội rất quan trọng để giúp người. Okay? Because if it weren't for you, no Dharma would be spoken. Tại không có người đó, không nói Pháp được. That's why the heavenly beings are actually depending on you, to dwell on you, to hear the Dharma. Cái người cõi trời đó, họ xuống cái cõi này đó. Okay? Otherwise, unless you go up to heaven, speak Dharma for them, they have to come down here. Trừ phi cái vị lên cõi trời nói Pháp họ nghe thôi, thì họ ở trên nó được. Mà về dưới mà nói Pháp, and it doesn't happen very often that people go up to the heaven and speak Dharma for them at all. That's why they have to come down here. They can't come down here unless there is a Dharma assembly. Someone requesting the Dharma like we did when we first started. Not for us, for humans alone, but for the gods, heavenly beings as well. Quý vị biết không, thành mỗi lần mình nói Pháp, trước khi mình nói Pháp giảng kinh đó, là mình thỉnh Pháp vì vậy đó. Thỉnh Pháp là tại vì mình thay mặt nhân, thiên và nhân để mà thỉnh cái Pháp cho loài người và loài qua trời luôn. Okay? And the Dharma is very important because the Dharma is teaching them how to detach, how to unshackle from their shackles. Thành ra cái Pháp nó quan trọng, tại vì có Pháp quý vị mới biết cái cách để mà gỡ cái sự trói buộc của quý vị. Okay? And he says there, these things are conditioned by the people. Và Ngài nói những cái Pháp này là nó tùy thuộc vào cái người nghe. What does it mean? It's clear because the objective of speaking a Dharma is to satisfy your needs, satisfy your requirements, and solve your problems. Nói Pháp để giải quyết những cái nhu cầu của quý vị, giải quyết những cái vấn đề của quý vị. Okay? So the Dharma is only spoken in order to solve your problems. Thành cái Pháp nói để giải những cái vấn đề của quý vị. That is why we insist on your asking easy questions. Thầy mới quyết định là vì mình phải giải quyết những vấn đề quý vị, thành chỉ chọn giải quyết những vấn đề dễ thôi. Only easy problems. Hard problems, go the other side of the railroad tracks. Mấy cái khó quá, qua bên cái phía chùa của Ngài Tiên Hóa đó. Go to my master's temple. You get better answers. All right? How can you help people unless they have a chance to ask you questions?
Sao mà giúp người ta được nếu không cho phép người ta hỏi bây giờ? I don't understand it. How can you speak Dharma and not allow people, give people, one chance to ask questions? You should be open season. You should be shooting a Dharma master at any time. Okay? Con người nói Pháp phải để người ta hỏi. Don't restrict the time. Because ultimately, the Dharma is only spoken to help you, your needs. Cái Pháp chỉ nói để giúp quý vị thôi. All you listeners, you don't listen is not our problem. Is that clear? And also, what matters is that the more you practice, the more advanced your level become. Là chuyện khác nữa. Cái chuyện này this is very important, this aspect. Cái chuyện này rất là quan trọng. My masters, when he explained, we brought Mahayana, he brought Mahayana here, Sean. He explained to his disciples and his students. Ngài Tiến Hóa khi Ngài đem cái Phật Pháp này qua đó, cái xứ Mỹ này đó, Ngài giảng cho những người tới nghe, những người đệ tử của Ngài. Guess what? He can only explain it so that he can benefit the people who came to listen. Ngài chỉ quyền giảng cho những cái người tới nghe thôi. He cannot afford to explain something that will, that is not relevant to you. So the Dharma is actually conditioned by the listeners. Thành cái Pháp á, nó tùy thuộc vào con người nghe. So what does it mean? Nghĩa là sao? The pressure is on you. You want the Buddha Dharma to increase and advance? You have to advance. If not, we're not going to explain it to you. Nói cách khác, I'm turning the tables on you, okay? Stop putting pressure on us. Đừng áp lực cho chúng tôi, okay? We'll be glad to explain at a higher level if once you deserve it. Để chọc quý vị, để nói quý vị muốn giảng trình độ cao hơn á, thì phải tiến bộ mới giảng, chứ còn trình độ thấp không thèm giảng. When you're low level, we just explain. There's no mountain. There's no river. Quý vị thấp quá mà chỉ giảng là không có núi, không có sông thôi. There's no MSG. There's no instant noodles. Không có bột ngọt. Không có mì gói. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? You have 10 more minutes. Are your legs hurting yet? Chân nó đau chưa? We are over there they do an hour and a half. Over here we do 2 hours. Bên kia giảng kinh 1 tiếng rưỡi xong đứng dậy. Mình để 2 tiếng chưa đứng dậy nữa. Over here 2 hours we still run overtime. 114 Sutra text. Some people are deluded, some are wise. The deluded are small people, the wise are great people. The deluded ask the wise speak Dharma to the deluded. Dẫu yu dẫu trì, yu為小人，trì為大人，愚者問於智人，智者與愚人說法. Trong loài người có kẻ ngu, người trí. Ngu là tiểu nhân, trí là đại nhân. Kẻ ngu hỏi người trí vì cả ngu mà nói pháp. Two kinds of people. On 114. Deluded and the wise. Thế gian có 2 loại người thôi. Người có trí, người ngu. That's it. There's no more. Okay? Only 2 kinds. Either you're stupid or you're wise. Hoặc quý vị ngu hoặc quý vị có trí huệ. Alright? And he says, like it or not, okay, when you're stupid, you're small people. You are petty. You are ugly. You're short. I mean, no, not short.
Thành ra mình ngu á, gọi là tiểu nhân. Tiểu nhân là bần tiện. Petty, very petty. Yuck. Bần tiện dễ sợ lắm. Tính toán. I can't stand it when I lose. Lần thiệt thòi khó chịu dễ sợ. Whereas wise people, còn những người trí huệ sao? They look at the big picture. Người trí huệ ta nhìn cái đại sự. They say, I forget the small thing. No hot water, no problem. Không có nước nóng, không sao hết. It's okay. Maybe next time. Okay. 10 minutes for hot water to boil? No problem. 20 is okay too. So afflicted. So wise people, they're a great people because they're great because of their capacity to absorb your afflictions. Tại sao gọi là đại nhân? Đại nhân là cái người có thể chấp nhận được cái phiền não của quý vị. Your affliction cannot affect them at all. Cái phiền não quý vị không thể nào làm họ phiền não được. Mới gọi là đại. That's why it's called great. Okay? You cannot be great unless you are afflicted by the small people. Không thể nào đại được nếu như quý vị bị mấy cái tụi nô lệ nó khiến quý vị phiền não. If you let your slaves afflict you, you're a small person. Bị nô lệ mà nó làm mình phiền não là chắc chắn mình là tiểu nhân. Yes or no? There is, the facts speak for themselves. You cannot deny that. Không thể nào tránh cái chuyện đó được, phủ nhận cái chuyện đó được. And guess what? This is the compassion from the sixth patriarch. Đây là cái tâm từ bi của ngài Lục Tổ. He says, deluded people ask the wise. Cái người mê đó, người ngu đó phải hỏi cái người có trí huệ. Okay? And the wise had to speak dharma to the deluded. Và cái người có trí huệ phải nói pháp cho cái người ngu. He didn't say that the wise people the great people have to build hospitals, does he? Họ đâu có nói là người trí huệ là phải xây nhà thương. Agree, disagree? Bridges, cầu cống. The wise people. In Buddhism, you have wisdom. Apparently, please don't blame me, this is the sixth Patriarch Sutra. Thầy nói cái này quý vị đừng có giận thầy nghe chưa? I'm affecting a lot of people. A lot of people will be upset when I complete my sentence. Thầy nói xong có người rất là giận thầy. The wise people don't build temples, don't fix temples. They speak Dharma. Bye. Cái người trí huệ đó, đâu có sửa chùa đâu, đâu có xây chùa đâu. They have to speak Dharma, phải nói pháp. That's what wise people are supposed to do. Sixth Patriarch says so. Lục Tổ nói như vậy. We are not required to do charity work. Chúng tôi không phải làm chuyện từ thiện. It's not our jobs for wise people. Building hospitals, building bridges is for deluded people. In other words, nói cách khác, làm chuyện từ thiện là của cái người mê muội. Wise people, they do what? They speak Dharma. Cái người mà có trí huệ phải nói pháp. Is it clear? Yes. Wise people. I say white. I just say white or wise. I couldn't quite hear you. Are wise people all become sangha? No, not at all. Okay. What does it say sangha? You know, a lot of lay people have more wisdom than most monks and nuns. I know that. There's some lay people are higher level than his teacher.
Even a girl is the high level in his teacher. And a lay person. Long brown hair. No. Wise people has nothing to do with gender, has nothing to do with the way what they wear. Okay? But driving a red car is better. Okay? Có phân biệt giữa là cái người đó phải người xuất gia, người tại gia, nó đâu có phân biệt đâu. Người tại gia trình độ cao hơn người xuất gia nữa. Case in point, Vimalakirti is a lay person, and yet he terrified Shariputra, number one wisdom. Bằng dẫn chứng là ngài Duy Ma Cật là một người tại gia mà sửa lưng cái ông Xá Lợi Phất đệ nhất trí huệ của ngài Thích Ca Mâu Ni Phật. Tréo cẩn ngẩn không? Người tại gia mà đi sửa lưng người đệ nhất trí huệ của Đức Phật. All right, any questions? Okay. Shall we continue or do you want to take a break? 116, Sutra text. When the deluded people suddenly awaken and understand, the minds open up and no longer different from the wise. Yu ren hu ran wu qie xin khai, chỉ yu chư ren wu bie, người ngu bỗng nhiên ngộ giải, tâm khai mở, tức cùng người trí không khác biệt. I'm glad at least it's something simple enough for you to understand, and we don't need another hour to go through this slide. Cái này dễ, nó nói năng vắn tắt được. When the deluded people suddenly awaken, khi mà người ngu nó đột ngộ. Okay? You see, this is what baffles me about most of the explanation of Six Patriarch Sutra that I've read. Cái này cái mà thầy ngạc nhiên nhất là đại đa số những cái mà chú thích của kinh Lục Tổ đó, they don't stress the fact that this wonderful patriarch, he opened his mouth, he speaks, it's all sudden teaching. It's fascinating. Đặc biệt ngài cái kinh này đó, it's on the surface, looks so simple, that's why everyone loves and loves the Six Patriarch Sutra. Trên cái bề ngoài đó, ai cũng thích kinh Lục Tổ, tại nói cái kinh này nghe dễ hiểu, đọc cái ai cũng hiểu được hết đó. Mà không ai biết rằng những cái lời giảng gì như vậy chính là cái đốn giáo. They don't realize the simple teachings, the simple words are actually certain teaching. Fascinating to me. And this is what happens when people are too caught up in trying to impress the disciples, the Buddhist disciple, by saying, going into the concepts instead of looking at the substance of this sutra. It is all about helping you attain sudden enlightenment. Cái kinh này nó đặc biệt ở chỗ đó, nó không phải là bị kẹt như người khác đó. Người ta muốn là những cái danh từ Phật học để quý vị hiểu cái chiều sâu của cái này. Cái kinh mục tiêu kinh này là để quý vị đốn ngộ. Not impressed. Okay, fine. The minds open up and no longer different from the wise. And once you will attain certain enlightenment, you're the same as the wise. Instantaneously. Khi quý vị đốn ngộ, you leap. People may have been practicing 5 years ahead of you. Người ta tu 5 năm trước quý vị. 10 years ahead of you. 27 years ahead of you, and so forth. Okay? And when you practice a sudden enlightenment here, you leap. Cái vị tu, người ta tu mà mấy chục năm trước cái vị tu pháp đốn ngộ này. Okay? The sudden teaching is an equalizing force. Okay? Cái pháp đốn ngộ là cái pháp mà nó bình đẳng. Anyone can do it. Ai cũng làm được it. He doesn't say it's only reserved for lay people.
nó phải đi dành cho người tại gia đâu. Reserved for men, đặc biệt cho người đàn ông thôi. Women too, it's okay, đàn bà cũng được. Caucasians? Okay. And so you can leap. The Dharma that he's teaching, our Chan Dharma, is about to leap. You're not interested in doing this. Pháp mình tu là không thích đi bò. This is too slow. It's for small people. Big people, nhảy. Huh? So what Dharma do you want? You want small? Go Ontario. Go Myanmar. Go Europe. Nhưng muốn đi chậm, bò đấy, thì đi qua Miến Điện, đi qua Âu Châu. They only have gradual teaching there. Bên kia có. Okay? We more interested in the certain teaching. Tôi muốn cái đúng. Yes? He likes it. He says, oh, I love the pain, the leg pains. And that's certain teaching. The one who says, I'm not afraid of pain, I embrace the pain, that's certain teaching. Cái người mà không sợ đau chân, that's certain teaching. So far, so good? Okay, we reached 9:10. We need to keep schedule because I know we have a reputation of being chaotic, you know. Mình giữ đúng giờ, tại mình có cái tiếng rất là xấu, là lộn xà ngầu hết. Lúc trễ, lúc sớm. Sometimes we late, sometimes we early, you know. So tonight we stop right on time. Tối nay mình đứng đúng giờ, ngừng đúng giờ. Is that okay with you, Billy? Thank you. Next time, 1:18. Thank you, everyone. I will do the translations for you. We don't have time to do it now. Go back to your meditation. Tonight, no sleeping. Yeah?